Khoảng 5 năm trước mình bắt đầu xem một video của Imagine Life trên YouTube và từ đấy mình bắt đầu biết đến bộ môn Cloving này. 1-2 năm sau mình bắt đầu có đôi găng đầu tiên và mình tập chơi Cloving nhiều hơn. Cho đến khi mình lên đại học và mình vẫn thấy chưa có ai để ý đến bộ môn nghệ thuật này. Và mình nghĩ là mình cần phải làm cái gì đấy với Cloving ở đây. Và đấy là khi mà mọi thứ nó bắt đầu. Trong thời gian đầu tiên, có nghĩa là trong đầu năm nay mình bắt đầu mở một cái lớp dạy Cloving miễn phí và mình tập trung được khoảng 5 học sinh, hầu hết là những cái em học sinh cấp 2 và cấp 3 và gần như thời gian đấy không ai biết đến bộ môn Cloving này. Mình đã diễn cho một vài người và mình nhận ra rất nhiều người thích nó và sau đó mình phải đi đến những cái quán bar, quán cà phê để mình offer, mình diễn free cho người ta. Dần dần thì mình tìm được những bạn khác ở trong cộng đồng, đó là những bạn chơi tutting. Có một vài bạn biết chơi Cloving và những bạn ấy ở những nơi khác nhau ở trong Việt Nam và mình gộp họ lại thành một cái cộng đồng Cloving ở trên Việt Nam. Đấy là một cộng đồng online, mình tổ chức các hoạt động cypher và trong thời gian đấy cộng đồng online phát triển khá mạnh cho đến khi mà đến tháng 5 mình bắt đầu được mời để biểu diễn Cloving ở hội chợ nghệ thuật. Nó gọi là Street Art Fair trên Hà Nội Creative City. Street Art Fair tại Hà Nội Creative City là sự kiện đầu tiên mà mình có cơ hội được mang Cloving đến với công chúng. Mình cùng với học sinh của mình đã biểu diễn ở đó và nhận ra là những người yêu nghệ thuật và cả những người hay theo dõi nghệ thuật vô cùng thích bộ môn này. Sau thời gian đấy, chúng mình đã tổ chức được rất là nhiều sự kiện và cũng đã tham gia được rất là nhiều sự kiện để mang đến cho mọi người cái bộ môn nghệ thuật này. Trong giai đoạn phát triển văn hóa Cloving tại đây, chúng mình đã liên kết với cả Imagine Life và trở thành một phần của cộng đồng Cloving thế giới. Nhờ đó mà khoảng tầm 2 cho đến 3 tháng Imagine Life sẽ cung cấp cho chúng mình những mặt hàng tài trợ như là găng hay là pin và những phụ kiện liên quan đến Cloving để chúng mình có thể tổ chức battle và tặng găng cho những người xứng đáng. Và nhờ sự support của Imagine Life, chúng mình đã tổ chức được rất là nhiều thứ, bao gồm các giải đấu battle cho học sinh của mình, những buổi offline gặp mặt giữa những người chơi tutting và những người chơi Cloving ở trong khu vực, và thậm chí là chúng mình còn tổ chức một cái cuộc thi Cloving và tutting online và chúng mình đã tặng găng cho những người xứng đáng nhất. Đồng thời chúng mình nhận ra rằng trong cộng đồng này có rất là nhiều tài năng và cũng có rất nhiều người cần được biết đến. Để phát triển cộng đồng online mạnh hơn thì mình cũng đã tập trung làm những tutorial và luôn luôn tập trung vào chia sẻ những kiến thức và những tư liệu tốt nhất để cho những người yêu Cloving có thể theo dõi và học hỏi, và để cho những người mà theo đuổi bộ môn nghệ thuật này có thể hoàn thiện khả năng của mình hơn. Và sau một thời gian tổ chức liên tục những battle, các buổi offline, các buổi cypher, trình độ của mỗi người càng ngày càng đi lên và chúng mình nhận ra là cộng đồng Cloving và cộng đồng tutting ở đây đang dần dần trở thành một cộng đồng đoàn kết thực sự, và đó là một trong những điều mình cảm thấy rất là tự hào. Song song với đó thì Dreamers cũng đã đi biểu diễn ở rất nhiều nơi để mang đến cho mọi người Cloving, và phản ứng của mọi người luôn luôn là rất là tốt. Họ cực kỳ cảm thấy hạnh phúc khi mà họ được xem một live show, và đấy là cái động lực để cho chúng mình tiếp tục đi biểu diễn ở những chỗ khác. Chúng mình đã biểu diễn ở những quán cà phê, các quán bar và những nơi mà có những người yêu nhạc EDM và yêu cái văn hóa EDM đó. Hai thành công lớn nhất của chúng mình là chúng mình đã trở thành official merchandise của Lost in Music, một festival âm nhạc trong đó có các DJ nước ngoài như là Yellow Claw, WW, và chúng mình cũng trở thành official merchandise và cũng đã chơi Cloving rất nhiều tại festival của Martin Garrix khi mà Martin Garrix về Hà Nội. Thêm vào đó chúng mình cũng đã tổ chức Cloving Battle và Cloving Showcase ở phố đi bộ. Đó là một trong những nơi mà trong những tụ điểm công cộng mà có nhiều người đến nhất và có nhiều người đến thăm nhất ở trong thành phố Hà Nội. Và như mọi khi, phản ứng của mọi người rất là tốt và có rất đông người đến xem. Mọi người luôn luôn chú ý và mọi người luôn luôn tò mò về bộ môn này. Cũng nhờ vào hoạt động đấy mà số lượng học sinh của mình tăng lên và mình càng thành công hơn trong việc kết nối cộng đồng của mình đến với cộng đồng các ravers sau khi đi diễn rất nhiều nơi ở bar, ở cà phê và cả ở những nơi công cộng như là phố đi bộ nữa. Tổng kết lại trong năm 2016 vừa rồi, ngoài với những hoạt động mà chúng mình đã làm được, chúng ta đã có khoảng gần 20 Glovers thực sự là rất là năng động và rất là nhiệt tình ở trong cộng đồng.
chúng ta có rất nhiều những người luôn luôn theo dõi, những người luôn luôn bên cạnh Void Dreamers mỗi khi mà chúng mình tổ chức sự kiện hoặc là mỗi khi chúng mình tham gia một sự kiện nào đấy. Chúng mình đã có rất là nhiều người bạn tốt, rất nhiều những người tham gia theo dõi ở trong nước và ngoài nước, và mình thực sự biết ơn về điều đó. Trong một thời gian vừa qua thì bọn mình đã vượt qua rất là nhiều các cái khó khăn ở cái việc là tiếp cận với cả những người mà người ta hoàn toàn không biết đến cái văn hóa của việc là rave là như thế nào và gloving là như thế nào. Thì trong thời gian tới thì cái event tiếp theo, cái event sắp tới là lớn nhất, ở cái quy mô lớn nhất mà bọn mình sẽ tổ chức cho đến thời điểm hiện tại, là một cái event mà có thể hội tụ khoảng tầm 100 cho đến 200 người ít nhất. Nó không chỉ là một event dành cho các glovers mà có thể là sẽ có những cái sự cộng tác với cả những cái nhóm những người tổ chức những cái event nhạc EDM này, rồi là những groups của các bạn trẻ chơi rất là nhiều các thể loại nhạc với cả các văn hóa rave khác nhau. Đấy sẽ là một cái event rất là hấp dẫn bọn mình sẽ tổ chức trong một thời gian sớm nhất. Ngoài ra thì trong vòng 1 năm tới thì cái hướng đi của Void Dreamers sẽ là phát triển mạnh vào những cái cộng đồng, những cái người tham gia cộng đồng gloving, và bọn mình sẽ tổ chức rất là nhiều underground party dành cho những glovers và thậm chí là những ravers. Bọn mình sẽ tổ chức những competition này, rồi là sẽ có rất là nhiều người tham gia như là judge, showcase hay là tất cả những cái thứ như vậy. Các bạn hãy đón chờ nhé. Và một trong những mục tiêu nữa chắc chắn là bọn mình sẽ cố gắng đạt được trong vòng năm tới là bọn mình sẽ phát triển Void Dreamers ra ngoài cái vòng là chỉ có glovers, và bọn mình sẽ chuyển đến cho những ravers những cái sản phẩm mà họ sẽ có thể sử dụng cho những dịp, ví dụ như dịp rave của Connected Agency và những dịp như là Lost in Music đó. Và ngoài tất cả những cái thứ mà Thái vừa nói ra thì bọn mình đang có một định hướng hơi bị điên rồ một tí, đó là bọn mình Void Dreamers sẽ trở thành cộng đồng gloving đầu tiên và tốt nhất ở Việt Nam trong vòng mình nghĩ là 1 đến 2 năm tới. Và trong định hướng của 3 đến 5 năm tới, bọn mình sẽ trở thành cộng đồng gloving số 1 của Đông Nam Á. Của Đông Nam Á các bạn. Đông Nam Á. Và trong vòng 10 năm tới, fucking the world man, bọn mình sẽ trở thành cộng đồng gloving có số má trên thế giới. Và với cái vision này thì bọn mình cần rất nhiều sự support từ tất cả các nguồn, và bọn mình sẽ welcome tất cả những điều đấy, đặc biệt từ những nhà cung cấp các sản phẩm gloving và rave lớn hàng đầu thế giới như Amazing Light. Bọn mình rất muốn hợp tác với Amazing Light trong những kế hoạch của bọn mình, và bọn mình hy vọng là Amazing Light cũng sẽ hỗ trợ bọn mình để chúng ta cùng nắm tay nhau trên một con đường trải đầy hoa hồng, nhưng cũng không kém phần trông gai. Ok. Và bây giờ thì mời Long, co-founder của Void Dreamers. Long sẽ vào đây với bọn mình. Cầm luôn này, cầm luôn máy này. Cầm luôn máy. Đây. Để đây đâu? Lấy cái này bên này. Đấy. Ok. Và bây giờ bọn mình muốn gửi một lời chúc năm mới tới tất cả các fan của bọn mình và tất cả những người trong cộng đồng gloving và cộng đồng ravers. Chúc mừng năm mới. Happy New Year everyone. Happy New Year everyone. Peace. Cảm ơn ạ. Cảm ơn tất cả mọi người đã, thứ nhất là xem video này, và thứ hai là nếu các bạn đang muốn có một cộng đồng của những người anh em, những người hết mình vì nghệ thuật, hết mình vì những điều tốt đẹp, thì hãy follow page của Void Dreamers và trở thành một glover ngày hôm nay. Yes. See you next time everyone. Peace. Mình có gửi lời cảm ơn tới những em học sinh của gloving, với những người đã tham gia và support Void Dreamers từ những ngày đầu tiên, từ những ngày mà chúng mình chưa có cái gì. Cảm ơn đặc biệt đến Hiếu, cameraman đầu tiên, đã làm với mình những cái video nó khá là amateur, nhưng mà điều đấy là những cái điều nó rất là ý nghĩa với mình. Cảm ơn Amazing Light. Cảm ơn tất cả mọi người.